이 근처에 편의점이 있어요? 네, 저쪽 사거리 근처에 있어요. 사거리에서 어느 쪽으로 가요? 오른쪽으로 가세요. 그러면 은행 옆에 편의점이 보일 거예요. 많이 걸어가야 돼요? 글쎄요, 한 10분쯤 걸릴 거예요. 란 씨, 오랜만이에요. 오랜만이에요, 흐엉 씨. 저 이사했어요. 한번 놀러 오세요. 어디로 이사했어요? 성남경찰서 근처예요. 회사에서 어떻게 가요? 10번 버스를 타고 경찰서 앞에서 내리세요. 내리면 바로 과일 가게가 있는데 그 가게 건너편 건물 3층이에요. 학교 옆에 편의점이 있습니다. 편의점 건너편에 은행이 있습니다. 은행 오른쪽에 병원이 있습니다. 그리고 우체국 왼쪽에 병원이 있습니다. 병원은 은행과 우체국 사이에 있습니다. 안녕하세요. 여러분의 한국어 길잡이 안영준입니다. 여러분 안녕하세요. 롱안입니다. Xin chào các bạn, mình là Long An. 네, 용환 선생님. 네. 용환 선생님은 길을 잘 찾으시나요? 아니요, 저도 길치예요. 아, 길치요? 네. 길치란 말을 알고 계시네요. 네, 길치란 말은 길을 잘 못 찾는 사람이라는 뜻인데요. 여러분도 오늘 길을 찾고 길을 물어보는 방법들을 잘 배워서 그 길치가 되지 마시고 길을 잘 찾으시기 바라겠습니다. Hôm nay các bạn chúng ta sẽ học về những cái từ mới về cái cách đi tìm đường ở Hàn Quốc như thế nào. 네, 그럼 오늘의 첫 번째 이야기를 들어보겠습니다. 여러분 잘 들어보세요. Các bạn hãy nghe rõ. 이 근처에 편의점이 있어요? 네, 저쪽 사거리 근처에 있어요. 사거리에서 어느 쪽으로 가요? 오른쪽으로 가세요. 그러면 은행 옆에 편의점이 보일 거예요. 많이 걸어가야 돼요? 글쎄요, 한 10분쯤 걸릴 거예요. Bây giờ chúng ta hãy đi tìm hiểu nghĩa của từng câu trong bài hội thoại số 1 này nhé. 이 근처에 편의점이 있어요. À, gần đây có tiệm bán hàng mà trên 24 trên 24 không ạ? Trong tiếng Việt chúng ta là 편의점 là tiệm bán hàng 24 trên 24. Thì là Hương mới trả lời là 네, 저쪽 사거리 근처에 있어요. Có nghĩa là có và ở gần cái gì? Gần cái ngã tư có ạ. Và Hùng mới trả lời, Hùng mới hỏi là 사거리에서 어느 쪽으로 가요? Vậy thì sẽ đi về phía nào? Ở cái ngã tư đó đi về phía nào? Về phía nào ở ngã tư đấy? Thì Hương mới trả lời là 오른쪽으로 가요. 오른쪽으로 가세요. Là hãy đi về phía bên phải. Và như thế nào? 그러면 은행 옆에 편의점이 보일 거예요. Vậy thì bạn sẽ thấy một cái tiệm bán hàng 24 trên 24 bên cạnh ngân hàng. Và 많이 걸어가야 돼요. 많이 걸어가야 돼요. Có nghĩa là cho tôi phải đi bộ nhiều lắm hả? Thì Hương mới trả lời là 글쎄요. Tôi cũng không rõ nữa. 한 10분쯤 걸릴 거예요. Mất khoảng 10 phút thôi ạ. 네, 오늘은 길을 찾을 때 사용하는 많은 표현들을 배워볼 텐데요. 먼저 이런 표현들을 배워보기 전에 그 길을 찾아갈 때 필요한 몇 가지 어휘들을 먼저 공부해보고 넘어가도록 하겠습니다. 그럼 같이 화면을 한번 보시죠. Các bạn, trước khi mà chúng ta đi học về những cái phần ngữ pháp thì chúng ta hãy học về một vài cái từ vựng mới trong cái cách tìm đường như thế nào. 쪽, 이것은 방향을 나타낼 때 사용하는 것입니다. Các bạn thấy cái chỗ có nghĩa là nói về cái phương hướng nào, lối hay là ngã hay phía. 이쪽, Thì có nghĩa là phía này hay là lối này thì là 이쪽. 저쪽, Hay là lối kia hay là phía kia thì là 저쪽. 그쪽, Có nghĩa là lối đó hay phía đó thì là 그쪽. 어느 쪽, Lối nào, phía nào các bạn thì 어느 쪽. 오른쪽, Thì là phía phải hay là bên phải. 왼쪽, Thì là phía trái hay là bên trái.
지도, là bản đồ thì là 지도, 사거리, là ngã tư là 사거리, 사이, là ở giữa thì là 사이, 근처, là gần, gần ở đâu đấy thì là chúng ta dùng 근처, 건너편, là đối diện hay là phía bên kia thì là 건너편. 네, 이렇게 길찾기에 필요한 어휘들은 여러분이 잘 외워서 사용을 하시도록 하고요. 자, 오늘 배울 첫 번째 문법은요, 로으로라는 문법입니다. 여러분들 이 로으로라는 문법은 예전 시간에도 배운 적이 있는데요. 그때 배운 로으로는 어떤 수단이나 방법을 나타낼 때 사용하는 로으로였는데요. 지금 나오고 있는 로으로는 여러분의 방향을 나타낼 때 사용하는 문법이 되겠습니다. 그래서 사용하는 방법은 받침이 없을 때는 로를 붙여 사용하고요. 앞에 있는 명사나 이런 것들이 받침이 없을 때 로를 붙이고요. 받침이 있을 때는 으로를 사용하게 되겠습니다. Hôm nay chúng ta sẽ học về cái phần là rô hay là euro các bạn ạ. Trước đây chúng ta đã cũng học cái phần ngữ pháp này rồi, các bạn biết rồi là nói về cái phương tiền phải không ạ? Nhưng mà bây giờ là chúng ta học về cái loại là phương hướng, nói đi hướng nào phải không ạ? Hay là đến một cái địa điểm là hướng đến hiếu. Thì bây giờ nếu mà động từ nếu mà một cái danh từ mà có cái gì có không có đuôi thì chúng ta dùng là rô, nếu mà có thì chúng ta dùng là euro. 네, 이야기에 나오고 있는 문장으로 살펴보면요. 흥 씨가 사거리에서 어느 쪽으로 가요? 라고 묻고 있죠. 어느 쪽으로 가야 되는지, 오른쪽인지 왼쪽인지 어느 쪽으로 가야 되는지 길을 물어보고 있습니다. 사거리에서 어느 쪽으로 가요? Các bạn thấy đấy, cái câu nói 사거리에서 어느 쪽으로 가요? Thì ở đây cái chỗ euro là một cái về danh từ mà có phụ âm cuối phải không ạ? Thì chúng ta dùng là euro, thì là đi về phía nào, phía trái hay là phía phải? Ở ngay cái ngã tư đấy thì đi về phía nào? 사거리에서 어느 쪽으로 가요? 네, 그럼 화면을 보면서 문장으로 조금 더 연습해 보도록 하겠습니다. 여러분 함께 보세요. chúng ta hãy cùng xem nhé. 네, 먼저 명사에 받침이 없어서 로를 사용하는 경우인데요. 저는 지금 회사로 갑니다. Các bạn thấy đấy, ở đây là một cái danh từ không có phụ âm cuối nên chúng ta dùng là ro, là 저는 지금 회사로 갑니다, là tôi đi đến công ty bây giờ. 휴가 때 제주도로 여행을 가요. Vào kỳ nghỉ thì tôi sẽ đi đâu ạ? Đi du lịch ở đảo 제주. 휴가 때 제주도로 여행을 가요. 네, 근데 이번에 또 리을 받침이 있는 사무실이라는 단어가 나오는데요. 항상 리을 받침은 없는 것처럼 같이 활용을 하게 되는데 사무실로 12시까지 오세요. Các bạn thấy một cái danh từ mà 사무실 ở đây thì có cái real ở cuối thì chúng ta coi như là không có phụ âm cuối thì chúng ta dùng là ro phải không ạ? Thì là đến 12 giờ thì là đến 12 giờ hãy đến văn phòng. Vui lòng đến văn phòng thì là 사무실로 12시까지 오세요. 네, 이번엔 명사에 받침이 있는 경우입니다. 으로를 사용하게 되는데요. 병원은 여기에서 왼쪽으로 가야 돼요. Các bạn ở đây là một danh từ có phụ âm cuối thì chúng ta dùng là euro. Các bạn thấy đấy là bệnh viện á, thì như thế nào? Ở đây là đi về phía trái, phía bên trái, có nghĩa là phải đi về phía bên trái đây của cái bệnh viện đấy thì là 병원 여기에서 왼쪽으로 가야 돼요. 이 편지를 베트남으로 보낼 거예요. Có nghĩa là tôi sẽ gửi cái gì các bạn? Gửi cái thư này đến Việt Nam, có nghĩa là 이 편지를 베트남으로 보낼 거예요. 네, 방향을 설명하는 로와 으로에 대해서 조금 아시겠죠? 자, 그래서 흐엉 씨가 오른쪽으로 가세요 라고 설명해 주고 있습니다. 자, 그리고 이어서 그러면 옆에 편의점이 보일 거예요 라고 이야기를 하고 있는데요. 여기서 리을 거예요, 을 거예요, 리을 거예요 라는 문법이 또 나오고 있습니다. 이것은 예전 시간에 또 미래를 나타낼 때 사용하는 표현이라고 배웠는데요. 이렇게 미래를 사용하는 표현이면서 동시에 어떤 일을 추측할 때 사용하는 문법 표현이기도 합니다. 그래서 오른쪽으로 가세요. 그러면 은행 옆에 편의점이 보일 거예요 라고 이야기하고 있습니다. Các bạn thấy đấy, cầm câu nói là 오른쪽으로 가요, có nghĩa là sẽ đi về phía bên phải phải không ạ? Và như thế nào nữa? 그러면 은행 옆에 편의점이 보일 거예요, có nghĩa là phía bên nào các bạn? Ở đây là phía bên cạnh với ngân hàng thì các bạn sẽ thấy cái gì? Thấy cái tiệm cửa hàng 24/24 đấy. Thì các bạn thấy cái chữ ri을 거예요 hay là 을 거예요, có nghĩa vừa là diễn tả cái thì tương lai nhưng mà nó vừa diễn tả cái sự phán đoán. 홍 씨가
많이 걸어가야 돼요 라고 다시 묻자 다시 한번 추측 표현을 사용해서 10분쯤 걸릴 거예요 라고 이야기를 하고 있죠. 그래서 아마 시간이 10분쯤 걸릴 거예요 라고 이야기하는 것입니다. 많이 걸어가야 돼요. 한 10분쯤 걸릴 거예요. Các bạn thấy khi mà hỏi là 많이 걸어가야 돼요, có nghĩa là phải đi, tôi phải đi bộ nhiều lắm phải không? Thì 한 10분쯤 걸릴 거예요. Cũng phải là một cái sự phán đoán mất khoảng 10 phút ạ. Thì 한 10분쯤 걸릴 거예요. 네, 이제 두 번째 이야기로 넘어가 보도록 하겠습니다. 여러분 잘 들어보세요. Các bạn hãy nghe rõ. 란씨, 오랜만이에요. 오랜만이에요, 흐엉씨. 저 이사했어요. 한번 놀러 오세요. 어디로 이사했어요? 성남경찰서 근처예요. 회사에서 어떻게 가요? 10번 버스를 타고 경찰서 앞에서 내리세요. 내리면 바로 과일 가게가 있는데 그 가게 건너편 건물 3층이에요. Bây giờ chúng ta đi tìm hiểu nghĩa của từng câu trong bài học số 2 này nhé. Lan 씨 오랜만이에요. Lan lâu ngày quá. Và 오랜만이에요. Lan cũng trả lời như thế. Vâng, lâu ngày quá. Hương 씨, 저 이사했어요. Lan mới thông báo là Hương tôi đã chuyển nhà rồi ạ. 한번 놀러 오세요. Mời phải không ạ? Vậy thì đến nhà tôi chơi một lần đi. Và thì là 어디로 이사했어요? Hương mới trả lời hỏi là bạn đã chuyển nhà đi đâu? Thì Lan mới trả lời là 성남경찰서 근처예요. Là ở gần cái trụ sở cảnh sát của 성남 theo ạ. Và 회사에서 어떻게 가요? Bạn đi công ty như thế nào ạ? Đi bằng cách nào đi như thế nào? Thì là 10번 버스를 타고 경찰서 앞에서 내리세요. Nghĩa là đi như thế nào thì là phải đi như thế nào. Có nghĩa là đi xe buýt số 10 và bạn đến đầu xuống ở cái trước mặt cái sở cảnh sát ạ. Và 내리면 바로 과일 가게가 있는데, có nghĩa là các bạn thấy nếu mà xuống thì ngay có một cái quán bán trái cây, bán hoa quả. Và 그 가게 건너편 건물 3층이에요. Nếu mà ở phía bên kia của cái quán bán trái cây đấy là cái tòa nhà ở phía tầng thứ 3. 네, 오늘은 새로운 인사말 표현 하나를 더 배워보도록 하겠는데요. 이것은 어떤 사람을 오랜 시간 동안 못 보다가 그 다음에 오랜 시간 동안 못 보다가 다시 만나게 됐을 때 사용하는 인사 표현입니다. 그래서 이럴 때는 오랜만이에요 라고 인사를 하면 되겠습니다. Hôm nay chúng ta sẽ học một cái biểu hiện mới trong cái cách chào mới nữa, là khi mà hai người chúng ta không gặp ai đó trong một thời gian lâu, nếu gặp lại thì chúng ta dùng là lâu ngày quá không gặp được, lâu ngày quá mới gặp lại thì là 오랜만이에요. 그리고 두 번째 이야기에서 배울 표현은요, 바로 한국어의 명령 표현인데요. 예전 시간에 한국어의 명령 표현은 세요와 으세요를 사용한다는 것을 배웠습니다. 그래서 동사에 받침이 있을 때는, 없을 때는 세요를 사용하고 있을 때는 으세요를 사용한다는 것을 배웠었습니다. Các bạn thấy chúng ta đã học một cái về cái mệnh lệnh phải không ạ? Thì trước đây các bạn nhớ rằng là khi mà chúng ta học về cái mệnh lệnh là seyo hay là 으세요, nếu mà sau động từ không có phụ âm cuối thì chúng ta dùng là seyo, và có phụ âm cuối thì chúng ta dùng là 으세요. 네, 그런데 바로 지난 시간에는 아요와 어요를 사용하는 방법과 그 다음에 비읍십시오, 그 다음에 으십시오를 사용해서 명령을 만드는 방법을 배웠는데요. 그 방법들은 또 기억나시나요? 그래서 이때는 격식체 명령을 만들 때는 받침이 없을 때는 십시오를 붙이게 되고요. 동사의 어간에 십시오를 붙이게 되고, 받침이 있을 때는 동사의 어간에 으십시오를 붙여서 사용하게 됩니다. Và tiếp theo hôm nay chúng ta cũng sẽ học một cái phần mệnh lệnh, nhưng mà một cái là cách thức, có một cái thể cách thức ở đây. Thì các bạn thấy rằng chúng ta đã học về là 읍시다 hay là 비읍시다 phải không ạ? Nhưng mà gọi là ayo hay là oyo rồi. Thì hôm nay chúng ta một cái mệnh lệnh chúng ta sẽ học hôm nay, nếu mà động từ sau đó không có phụ âm cuối thì chúng ta dùng là 십시오, và nếu có phụ âm cuối thì chúng ta dùng là 으십시오.
네, 그런데 지금 여러분 너무 많은 표현들을 배워서 머릿속에 조금 헷갈리실 수도 있으신데요. 이 십시오, 으십시오는 격식제 표현이고요. 보통 명령을 이야기할 때 가장 많이 사용하는 표현은 이 세요와 으세요가 되겠습니다. 그리고 이 세요와 으세요를 사용하면 아요와 어요로 명령을 했을 때보다 조금 더 공손한 느낌을 주게 되겠습니다. Các bạn thấy đấy, nếu mà chúng ta nói về cái shipsio hay là shipsio thì là một cái thể cách thức nó có hơi phức tạp một chút. Nhưng mà khi chúng ta nói về cái seo hay là seo thì chúng ta dễ nhớ hơn ạ. Và các bạn, nó cũng giống như là ayo hay là oyo thấy. Nhưng mà nếu mà chúng ta nói về seo á thì seo thì có một cái gì đó trân trọng hơn, lịch sử hơn. 그러면 화면을 통해서 조금 더 연습해 보도록 하겠습니다. 여러분 함께 보세요. chúng ta hãy cùng xem nhé. 네, 먼저 세요와 십시오의 경우입니다. 그래서 사거리에서 왼쪽으로 가세요. 사거리에서 왼쪽으로 가십시오. 네, 같은 뜻인데 가십시오보다 가세요가 조금 더 겸손한 명령이 되겠죠. Các bạn thấy đấy, ở đây thì có cái seo hay là shipsio, chúng ta dùng là 사거리에서 왼쪽으로 가세요. Là đi phía bên trái, ở ngay cái ngã tư đó là chúng ta hãy đi về phía bên phải, ở bên trái, hay là 사거리에서 왼쪽으로 가십시오. 학교 앞에서 기다리세요. 학교 앞에서 기다리십시오. Là vui lòng hãy chờ ngay trước trường thì là 학교 앞에서 기다리세요 hay là 학교 앞에서 기다리십시오. 생일 때 잡채를 만드세요. 생일 때 잡채를 만드십시오. Có nghĩa là khi mà vào cái ngày sinh nhật á, thì hãy làm cái món 잡채. Thì là 생일 때 잡채를 만드세요 hay là 생일 때 잡채를 만드십시오. 네, 그러면 받침이 있는 경우에 으세요와 으십시오를 사용하는 경우입니다. 따뜻한 옷을 입으세요. 따뜻한 옷을 입으십시오. Các bạn thấy đấy, nếu là động từ có cái phụ âm cuối thì chúng ta là 으세요 hay là 으십시오. Thì là hãy làm ơn vui lòng mặc cái áo ấm đi. Thì 따뜻한 옷을 입으세요 hay là 따뜻한 옷을 입으십시오. 여기에 책을 놓으세요. 여기에 책을 놓으십시오. Đây cũng là có phụ âm cuối thì là bạn hãy để sách ở đây đi, là 여기에 책을 놓으세요 hay là 여기에 책을 놓으십시오. 자, 그런데 한 가지를 더 보도록 하겠는데요. 여러분, 먹다와 자다와 있다 등은 높임말의 형태가 있었죠. 그래서 이런 먹다와 자다와 있다 등 높임말의 형태가 있는 것들을 명령형으로 만들 때는 좀 더 다르게 바뀌게 됩니다. 그래서 맛있게 먹다라는 말 했을 때 맛있게 먹으세요가 아니고 맛있게 드세요, 맛있게 드십시오 라고 이야기해야 됩니다. Các bạn thấy có cái động từ là 먹다 hay là ăn hay là ngủ, ví dụ như thế thì chúng ta thể sử dụng từ khác, ví dụ là 맛있게 드세요 chứ không dùng là 맛있게 먹으세요, phải không ạ? Thì đó là có nghĩa là mời ăn ngon ạ. Thì là hay là 맛있게 드십시오. 안녕히 주무세요. 안녕히 주무십시오. Cũng như giống như là từ ngủ, 자다 thì chúng ta khi mà chúng ta dùng với một cách lịch sử trang trọng hơn thì là 안녕히 주무세요, xin ngủ ngon, chúc ngủ ngon, hay là 안녕히 주무십시오. 안녕히 계세요. 안녕히 계십시오. Và xin chào tạm biệt á thì các bạn thấy 있다 có nghĩa là ở có, phải không ạ? Nhưng mà xin chào xin chào tạm biệt đối với người ở lại thì là 안녕히 계세요 hay là 안녕히 계십시오. 네, 그럼 이야기에서 한번 확인해 보도록 하겠습니다. 마지막 문장에 10번 버스를 타고 경찰서 앞에서 내리세요라는 표현이 있죠. 그래서 약간 명령형인데 공손하게 명령을 해서 무엇을 하도록 한다는 의미가 있습니다. 10번 버스를 타고 경찰서 앞에서 내리세요. Các bạn thấy đấy, trong cái câu 10번 버스를 타고 경찰서 앞에서 내리세요. Cái từ 내리세요 có nghĩa là xuống xe, phải không ạ? Thì ở đây một cái 내리세요 có nghĩa là một cái yêu cầu nhưng mà lịch sử trân trọng, thì là để đi xe buýt số 10 và đến hãy xuống trước cái trạm cái gì? Trạm của cảnh sát. Thì là 10번 버스를 타고 경찰서 앞에서 내리세요. 네, 그리고 이어서 내리면 바로 과일 가게가 있는데 하면서 한국어의 가정법 표현이 나오고 있는데요. 한국어의 가정법 표현은 면과 음면을 붙여서 이야기를 하는데 역시 이것도 받침이 있고 없고에 따라서 받침이 앞에 없을 때는 면을, 받침이 있을 때는 음면을 붙여서 가정법 표현을 만들면 되겠습니다. Các bạn biết rằng ở đấy trong cái câu cuối cùng có cái từ nhân, phải không ạ? Là một cái giả định. Thì các bạn biết rồi, trong tiếng Việt chúng ta là nếu thì, là nếu mà
có cái phụ âm cuối thì chúng ta không có phụ âm cuối thì chúng ta dùng là 면, mà nếu có phụ âm cuối thì chúng ta dùng là 면. 네, 그럼 이 가정법 표현을 선생님과 함께 조금 더 연습해 보도록 하겠는데요. 선생님이 예문을 한번 들어보도록 하겠습니다. 시간이 없으면 다음에 만나요. Nếu không có thời gian thì lần sau chúng ta gặp. 시간이 없으면 다음에 만나요. 날씨가 추우면 두꺼운 옷을 입으세요. Có nghĩa là nếu trời lạnh thì hãy mặc áo dày vào. Là 날씨가 추우면 두꺼운 옷을 입으세요. 네, 그럼 오늘의 마지막 이야기를 보도록 하겠습니다. 오늘의 마지막 이야기는 지도가 나오고 있고요. 그 다음에 지도에 나온 장소의 위치를 설명하고 있습니다. 여러분도 지도를 보면서 과연 이야기하는 것과 지도의 그림이 잘 맞는지를 한번 확인해 보도록 하세요. 그럼 이어서 세 번째 이야기를 보도록 하겠습니다. Hôm nay chúng ta sẽ học cái bài số 3 này. Trong cái bài số 3 này thì chúng ta sẽ học về cái vị trí trong cái bản đồ thì các bạn như thế nào. chúng ta sẽ cùng xem. 여러분 잘 들어보세요. 학교 옆에 편의점이 있습니다. 편의점 건너편에 은행이 있습니다. 은행 오른쪽에 병원이 있습니다. 그리고 우체국 왼쪽에 병원이 있습니다. 병원은 은행과 우체국 사이에 있습니다. Bây giờ chúng ta đi tìm hiểu nghĩa của từng câu trong bài này nhé. 학교 옆에 편의점이 있습니다. Có nghĩa là bên cạnh cái trường học thì có cái tiệm 24/24. Và tiếp theo, 편의점 건너편에 은행이 있습니다. Có nghĩa là phía đối diện của cái tiệm bán hàng đấy thì là có ngân hàng. Và tiếp theo, 은행 오른쪽에 병원이 있습니다. Có nghĩa là phía bên phải của ngân hàng thì có bệnh viện. Và gì nữa? 그리고 우체국 왼쪽에 병원이 있습니다. Và phía bên trái của cái bưu điện là có bệnh viện. Và 병원은 은행과 우체국 사이에 있습니다. Có nghĩa là bệnh viện thì nằm ở giữa cái gì? Giữa ngân hàng và bưu điện. 네, 세 번째 이야기를 잘 보면서 그림과 글을 잘 한번 확인해 보셨나요? 자, 그럼 지금부터는 그 장소를 나타내는 어떤 많은 명사들이 있는데요. 이런 명사들에 대해서 공부를 좀 더 해서 여러분 길찾기 할 때 좀 더 많은 도움이 되도록 한번 연습해 보도록, 알아보도록 하겠습니다. 자, 그럼 장소를 나타내는 명사를 한번 보도록 할까요? Bây giờ chúng ta hãy đi tìm học thêm một vài cái danh từ mới trong khi mà tìm hiểu về cái vị trí. 학교, Là trường học, 학교. 유치원, Mẫu giáo, trường mẫu giáo, 유치원. 병원, Bệnh viện, 병원. 약국, Tiệm thuốc Tây đấy, 약국. 백화점, Là tiệm bách hóa, 백화점. 편의점, Là tiệm bán hàng 24/24, 편의점. 가게, Là cửa hàng hay là quán, 가게. 슈퍼마켓, Nghĩa là siêu thị đối với người Hàn Quốc thì là cái cửa hàng nhỏ thôi gọi là supermarket. 회사, Là công ty, 회사. 공장, Là nhà máy, 공장. 주유소, Trạm xăng, 주유소. 주차장, Bãi đậu xe hay là bãi đổ xe, 주차장. 은행, Ngân hàng thì là 은행. 우체국, Là bưu điện là 우체국. 시청, Là tòa thị chính là 시청. 동사무소. Có nghĩa là ủy ban nhân dân phường là 동사무소. 네, 단어들이 너무 많았나요? 네, 그래도 여러분들이 이미 예전에 배운 표현들도 많이 있고 생활에서 많이 들을 수 있는 표현들이기 때문에 외우시는 데 그렇게 어렵지는 않을 것 같습니다. 자, 그럼 오늘 배운 내용들을 롱한 선생님과 함께 마지막으로 정리해 보도록 하겠습니다. Khi Good Morning 꼭 các bạn nhất định hãy nhớ điều này. Bây giờ chúng ta hãy xem nhé. 이쪽, 저쪽, 그쪽. Các bạn là phía này, phía đó, phía kia. 이쪽, 저쪽, 그쪽. Và tiếp theo, 어느 쪽, 오른쪽, 왼쪽. Phía nào? Phía bên phải, phía bên trái. 어느 쪽, 오른쪽, 왼쪽. Và 사거리 có nghĩa là ngã tư. Và 사이 là ở giữa. Hay là 근처 là gần, 근처. Và 건너편 là phía đối diện, phía bên kia, 건너편. Tiếp theo, các bạn ro hay là 으로
là chúng ta nói đến một cái phương hướng, một cái địa điểm nào đấy. Ví dụ như là 식당 안으로 들어오세요. xin mời vào trong nhà hàng. 식당 안으로 들어오세요. xin mời vào trong nhà hàng. Và 사거리에서 오른쪽으로 가세요. Là xin vui lòng đi về phía bên phải ở cái ngã tư. 사거리에서 오른쪽으로 가세요. Tiếp theo là 회사로 소포를 보냈어요. Là tôi đã gửi cái gì? Gửi bưu phẩm đến công ty. 회사로 소포를 보냈어요. Và tiếp theo là 으로 này là chúng ta nói đến phương tiện là bằng hay là một cái gì đấy. Ví dụ như là 동생에게 소포로 생일 선물을 보냈어요. Có nghĩa là tôi đã gửi món quà sinh nhật cho người em bằng cái gì? Bởi một cái món bưu phẩm, bằng cái bưu phẩm. Là 동생에게 소포로 생일 선물을 보냈어요. tiếp theo, 숟가락으로 밥을 먹어야 돼요. Chúng ta phải ăn cái gì? Phải ăn cơm bằng muỗng, bằng thìa. 숟가락으로 밥을 먹어야 돼요. Tiếp theo, các bạn 세요 hay là 으세요 hay là 십시오 hay là 으십시오 là một cái cách nói lịch sử là xin vui lòng làm cái gì đấy hay là xin mời làm cái gì đấy. 세요 hay là 으세요. ví dụ như 내일까지 일을 끝내세요 hay là 끝내십시오 là đến ngày mai là hãy làm xong cái công việc này. đến ngày mai 내일까지 일을 끝내세요. 내일까지 일을 끝내십시오. và tiếp theo 시청 앞에서 버스를 타세요 hay là 타십시오 là bạn có thể đi xe buýt, bạn đi xe buýt ở trước mặt cái gì ba? Trước mặt tòa thị chính. 시청 앞에서 버스를 타세요. 시청 앞에서 버스를 타십시오. tiếp theo, 저쪽 병원에서 오른쪽으로 가세요 hay là 가십시오. Có nghĩa là cái trước mặt cái bệnh viện kia thì là đi về phía bên phải. Có nghĩa là đi về phía bên phải trước cái bệnh viện kia thì là 저쪽 병원에서 오른쪽으로 가세요. 저쪽 병원에서 오른쪽으로 가십시오. giống nhau. Và 맛있게 드세요 hay là 드십시오 là xin mời ăn ngon. xin mời ăn ngon, chúc ăn ngon. 맛있게 드세요, 맛있게 드십시오. hay là 안녕히 주무세요, chúc ngủ ngon hay là 안녕히 주무십시오. giống nhau ạ. Và là chúc ngủ ngon. tiếp theo, 안녕히 계세요 hay là 안녕히 계십시오. giống nhau các bạn. Đó có nghĩa là xin chào tạm biệt, chào cho người ở lại. Rồi chúng ta đi 안녕히 계세요 hay là 안녕히 계십시오. giống nhau các bạn. Hay là tiếp theo là chúng ta nói 면 hay là 면, phải không bạn? Nếu không có cái phù âm cuối thì chúng ta dùng 면, mà có thì chúng ta dùng 면, có nghĩa là nếu thì, phải không ạ? 학교에서 오른쪽으로 가면 큰 병원이 보여요. Nếu mà bạn đi về phía bên phải ở cái ngôi trường á, trường thì là thấy cái gì? Thấy cái bệnh viện lớn. 학교에서 오른쪽으로 가면 큰 병원이 보여요. 그죠? 보여요. có nghĩa là sẽ thấy như thế. và 신발이 너무 작으면 다른 것으로 바꾸세요. Nếu mà cái đôi giày này nhỏ thì là gì? Nếu quá nhỏ thì là chúng ta hãy đổi cái đôi khác. Nếu thì, phải không ạ? Thế 신발이 너무 작으면 다른 것으로 바꾸세요. phải không ạ? tiếp theo, 내일 날씨가 좋으면 같이 산에 갑시다. Nếu mà ngày mai thời tiết tốt thì chúng ta làm gì các bạn? Chúng ta hãy đi leo núi. 내일 날씨가 좋으면 같이 산에 갑시다. các bạn nhớ điều này nhé. 여러분 꼭 기억해 두세요. 여러분, 오늘 내용은 어떠셨나요? 오늘 배운 내용 중에 아직까지 궁금하신 점이나 여러분 의견이 있으시면 게시판에 오셔서 글을 남겨주세요. Nếu các bạn muốn hỏi gì, các bạn hãy vào trang web của Đài EBS, đó là www.ebs.co.kr. 네, 그럼 우리 다음 시간에는 병원에 대해서 한번 배워보도록 하겠습니다. Vào giờ học sau chúng ta sẽ học về bệnh viện. 그럼 우리 다음 시간에 만나요. 안녕히 계세요.